Trời ơi. Mời nhá, cầm mời ghế luôn nè. Mời nhá, thằng này. Mời nhá, cầm khẩu đấy. Đưa hạ quỷ tốt ăn cổ bán đi nó mày
Amap nha un o din con le ai nang nha yang nha mang ve trên cấp chuông ai cô đau ru đau rê đau quê mua qua cô chú cô đàng ta ngò nó mươi tăng ngang thầy cô ba ni trận tôi a quán này chẳng nghe nói cô lại chào được cây ba đã ư mò mường bò nhà nhà ăn thầy ơi đưa đã mò mường tôi mò nhà nhà chuẩn luôn là mê hội thương luôn người mê hội cắm đi tại cô ba ni à là cô nhà ùn ô đình cầm linh cô nhà hẹn nhà mang về trên cầm quang à mê ơi à phải cô đâu rú đâu để quê cùng phá rào chí nọ mê ơi cái cô ba ni mang cô rú đây cái con bằng nhà ba quỷ con đúng quảng lang mê ơi dòng đi có đi ngã chứ nó cô ba ni con mang cô thím tử bờ chuồng a ông mà cha con bằng nhà bác má thẳng ướt vang đúng quảng lang nhớ vang quảng thầy mang un dù à bố bóng về kha quán là bạn chạy mà cho mẹ đã nhớ chứ nó cô bán đi con mang cô à rú đây cái con bạn nhà bà anh nhà mẹ hãy cái cô bán đi mang cô rô về mẹ con bạn nhà vì thoa bạn nhà chủ bày giang đi cọp đến à khẩu cửa đều là chung mạc à tạm bày cửa bày nhà ổn hàng đều là chung mạc cổ cha mê an cổ ban ý cha nà nhớ lộ nhớ liền chính chiến chiến đôi nghi đôi trăm năm năm nữa mới à người ơi đò mê nhọt vàng nhà mặn cười nó rồi nhòm thiếng thị cơ nông bị nhiều chú mạt treo mái mặn thâu thượng thần hôi hối củi trộc ăn cổ ba ni đêm khuya vô vắng quảng qua hốt bồn cân lòng nhà đôi bà bấy thiện cho đêm ru đầy cây còn bằng nhà ba quỳ đỡ nhà ùn hơn họ mang hơi thôn na tha ni cho ùn ăn cô bán đi nhà mang chào nhà cha nà đã như con bò chứ nó ăn cô bán đi con hút tận ta đôi bà bấy thiêng cho đến tìm từ bữa cho ngủng mà cha còn bằng nhà ba thằng em ơi mang hơi ở mát cây mang ở vài cửa ràng đan thôn đựa thôn cài cài ba cổ phang nhà tân bê ta thả ni đỡ cha ủn nản rúa cô bán ni cha ủn quê cuối à ngày tàn ăn ban cơm ni con hốc khơi à hốc à quê cha đêm à ê con ru đầy cây còn bằng nhà bà anh nhà mang ơi ủn hốc mát là đêm khuya à đỡ cho nà đã như ấm áp mang bà ở ngoài cửa thằng thôn giàu thôn cải phẳng nhà tân bê ta.